So there are, when we observe the 5 precepts, there are 2 methods. So the first method is the yogis, they say each Sikkhapada separately. That is one method. Another method is the yogis, the one who observe the sila, they say, they tell, they determine, they will observe all 5 precepts all together. They don't say 5 precepts separately. Now I'm going to 2 methods of the taking 5 precepts. Today, this evening, I will give you, according to the second method, 5 precepts. Okay. Now please repeat. Okay, so I'll translate. Đối với việc thọ trì ngũ giới này có 2 cách để thọ trì. Cách thứ nhất là quý vị Phật tử sẽ đọc từng giới một, và cách thứ hai là quý vị sẽ tập trung 5 giới lại luôn. Thì hôm nay Ngài sẽ truyền 5 giới cho quý vị bằng cách thực. Okay. Là quý vị sẽ tập trung 5 giới luôn. So please repeat after me. Mayambandi Sansara Vudda Dukkha Do Mojanathaya Tisranena Saha Panchasilam Samadhiyama Dudiyambi Mayambandi Sansara Vudda Dukkha Do Mojanathaya Tisranena Saha Panchasilam Samadhiyama Tatiyambi Mayambandi Sansara Vudda Dukkha Do Mojanathaya Tisranena Saha Panchasilam Samadhiyama Idame Silam Nibbanasa Pachayo Hodu Tisranena Saha Panchasilam Dhammasarukan Grongkatawa Apamadena Sambadhita. Okay, after observe the 5 precepts, we will start our class by reciting Namo Tassa 3 times all together. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Okay. Monday I had started to explain 7 kinds of purifications, 7 visuddhis. Among the 7 visuddhis, I had explained about purification of the virtue, sila visuddhi already. Và ngày thứ hai vừa rồi, Ngài đã bắt đầu giải thích về 7 thanh tịnh pháp, và trong 7 thanh tịnh pháp này thì Ngài đã hoàn thành việc giải thích về sila visuddhi, có nghĩa là thanh tịnh giới. So today I will explain about Citta Visuddhi. Ngày hôm nay Ngài sẽ giải thích về Citta Visuddhi, có nghĩa là thanh tịnh tâm. So Citta Visuddhi also understood
tranquility meditation, samatha meditation. This Citta Visuddhi is connected to Upachara Samadhi, Appana Samadhi. Upachara Samadhi is translated access, concentration. Appana Samadhi, absorption, concentration. So Appana Samadhi also counted as 8. The 4 Rupavachara jhana according to the Charukanya. The 4 Arupavachara jhanas. Chitta Visuddhi tâm tịnh này cũng được hiểu là thiền định, và thiền định này có nghĩa là được liên quan đến cận định, kiên cố định. Upachara Samadhi có nghĩa là cận định và Appana Samadhi có nghĩa là kiên cố định. Và kiên cố định thì bao gồm 4 loại thiền sắc giới theo phương pháp là 4 cách. Còn nếu như mà tính theo 5 cách thì chúng ta sẽ có 5 từng thiền sắc giới này, và 4 từng thiền vô sắc giới, tổng cộng là chúng ta có 8 từng thiền. So Upachara Samadhi is access, concentration. It's also called Citta Visuddhi because it can suppress nivaranas or hindrances. Upachara Samadhi có nghĩa là cận định, cũng được gọi là Citta Visuddhi, cũng được gọi là tâm tịnh, thanh tịnh tâm, bởi vì là cận định này có thể đè nén được 5 trì cái. So according to the Chattoganiya means when we count the Rupavachara jhanas, according to the Abhidhamma Sangha, we count them as 5 jhanas. According to the canonical text, we count Rupavachara jhana as 4. So when we count them as 4, which is called Chattoka. Chattoka means 4, the quad. The quad method. According to the quad method, the Rupavachara jhana is 4, Arupavachara jhana is 4. These 8 jhanas are called also Samapatti attainment. Đối với tạng Nguyên Diệu Phép thì quý vị sẽ thấy là từng các từng thiền vô sắc giới được tính là 5. Đó vậy là phương pháp tính theo 5 cách. Và nếu như mà ở trong tạng kinh thì các từng thiền sắc giới sẽ được chỉ tính là 4 thôi. Đó là phương pháp 4 cách. Thì như vậy là tổng cộng là 4 tương thiền sắc giới cộng với lại 4 tương thiền vô sắc giới thì chúng ta có tổng cộng là 8 thiền chứng. 8 Samapatti là 8 thiền chứng này. Okay, now after Citta Visuddhi, there is the other Visuddhi which is called Daithi Visuddhi. Daithi Visuddhi means purification of the view. Sau thanh tịnh tâm thì chúng ta có thanh tịnh tri kiến, nhưng thí Visuddhi hay chúng ta cũng có thể dịch là view định. So what is purification of the view? Daithi Visuddhi is, now I will write down. Như thế nào là thanh tịnh tri kiến? Bây giờ Ngài sẽ viết lên bảng cho quý vị thấy.
Okay, this Daithi Visuddhi is understanding or the knowledge which understands or which knows the nature of the nama mind, the nature of the mind, nama mind, and rupa. Rupa also we will translate material form. Okay, so materiality also sometimes we translate it is material form. Rupa material form as they truly are is called Daithi Visuddhi. Như thế nào được gọi là tinh tế Visuddhi, thanh tịnh tri kiến? Đó chính là trí tuệ hiểu biết về bản chất của danh pháp và sắc pháp như chúng thật là. Danh pháp chính là các pháp thuộc về tinh thần và sắc pháp là các pháp thuộc về vật chất. Tức là bản chất của danh pháp và sắc pháp như thế nào thì chúng ta sẽ hiểu được như vậy. Thì như vậy sẽ được gọi là thanh tịnh tri kiến. So nama also in some cases is translated consciousness, or in some cases the mind. The rupa is also translated material form, or sometimes matter. Sometimes we translate materiality. So whatever it is, so you have to understand this is a nama and rupa. Nam danh pháp ở trong một số trường hợp thì được dịch là tâm, hay là một số trường hợp khác thì được dịch là thức. Còn rupa sắc pháp thì trong một số trường hợp thì sẽ được dịch là các pháp thuộc về vật chất hay là sắc pháp vân vân. Thì dù là dịch như nào thì quý vị cũng phải hiểu đó là đang nói về danh pháp và sắc pháp. So at first I would like to say what is the rupa. Rupa is found 28 rupas according to the Abhidamas. Đầu tiên này muốn giải thích như thế nào là sắc pháp. Theo tạng vi dự pháp, theo tạng Abhidhamma thì có tất cả các sắc pháp. Okay, now we will see. Okay, here now you will see the first one is the four Chatu Mahabuddha. Chatu Mahabuddha is the four great essentials. That you have already known. Some people may not know these four great essentials. Because of this, I wrote these four. Patavi Dhatu. The second is Abo Dhatu. Patavi Dhatu is translated earth
element. Abo dhatu is water element. Tejo dhatu is temperature, heat and cold. Vayu is air element. Not only these four great essentials, but we have also upada rupas, derived matters. These derived matters are 24. So this derived matter depends on the four great essentials. This derived matter, you can understand roughly eye, ear, nose, and so on. Eye sensitivity, actually, exactly speaking, eye sensitivity, ear sensitivity, and so on. Quý vị có thể nhìn thấy trên bảng đó là 28 sắc tác kỳ một, thứ nhất là 4 sắc thứ đại và 28 sắc y đại sinh. Trong 4 sắc thứ đại thì đầu tiên là Rathavinīta Sutta có nghĩa là nguyên tử đất, Apo tha tứ là nguyên tử nước, Tejo tha tứ là nguyên tử lửa hay là nguyên tử nhiệt, Vayu tha tứ là nguyên tử gió hay là nguyên tử khí, và 24 sắc y đại sinh chính Pali là Upada Rupa, hay là chúng ta cũng còn gọi là sắc y tứ đại sanh, có nghĩa là 24 sắc phép này y tứ đại mà sanh ra. 24 sắc y đại sanh này thì gồm có là khi mà quý vị học tin tự khác thì quý vị sẽ biết được chi tiết hơn, gồm có sắc thần kinh nhãn, sắc thần kinh nhĩ, sắc thần kinh tỵ, tức sắc thần kinh nhãn có nghĩa là sắc thần kinh con mắt nhẹ, rồi sắc thần kinh nhĩ, sắc thần kinh tỵ, sắc thần kinh lệ, v.v. So how does the yogi understand this rupa? Or this rupa has a characteristic of change. So he understands nama. This nama or mind has the characteristic of inclining towards objects. Người thiền sinh thì cần phải hiểu về bản chất của danh pháp và sắc pháp như thế nào. Bản chất của sắc pháp và cả danh pháp luôn là thay đổi, và bản chất của danh pháp là hướng đến đối tượng. Okay, the nature, or maybe we can say characteristic of rupa is, according to the suttas, rupa is called because it is deformed. Rupatiti rupam. It is deformed. Okay. Bản chất của sắc pháp là gì? Nó là sự biến đổi. Okay, nama is called because it inclines towards objects, so it is called. Okay, because of these two definitions are very important to know to understand the deity visuddhis. Tại sao được gọi là rupa sắc pháp? Tại vì nó có bản chất là biến đổi, biến dạng nên nó được gọi là rupa. Quý vị có thể nhìn thấy trên bảng cũng từ Pali là rupati, rupati tí rupam. Thì rupati này là động từ, nó có nghĩa là sự biến đổi. Bởi vì nó bị biến đổi biến dạng nên nó gọi là rupa, gọi là sắc pháp. Và danh pháp, tại sao gọi là danh pháp? Bởi vì nó có khuynh hướng về đối tượng, hướng về cảnh nên nó được gọi là danh pháp. So understanding true nature of the nama rupa is called nama rupa paricheda jnana. Nama rupa paricheda jnana is also called deity visuddhi. Hiểu được bản chất thực của danh pháp và sắc pháp thì được gọi là tuệ phân biệt danh pháp, tuệ phân biệt danh pháp, và tuệ phân biệt danh sắc này thì cũng được gọi là deity visuddhi, có nghĩa là hiểu tịch thanh tịnh trí. Okay, understanding what happens, by understanding nama rupa, the yogi
understands Nama and Rupa. Because he understands Nama and Rupa, he also realizes that there exists only Nama and Rupa. There is no other things like Atman or soul or I or we or man or woman. Người thiền sinh sẽ hiểu được bản chất của danh pháp và sắc pháp, và bằng việc hiểu về danh pháp và sắc pháp như vậy thì người thiền sinh cũng hiểu rằng không chỉ có sự tồn tại của danh pháp và sắc pháp mà thôi, chứ không hề có sự tồn tại của một tự ngã, của linh hồn, của chúng sanh, của người đàn ông hay của người đàn bà, vân vân. So here, if at first I would like to say, the Vayodhatu has a characteristic of supporting. Đầu tiên thì Ngài muốn nói là okay. Vayodhatu là gì thì có cái tính chất là So Patavi Dhatu is hardness or softness. Rathavinīta là nguyên đất thì có tính chất là cứng hoặc mềm. Tejo Dhatu heat and cold. Tejo Dhatu là nguyên tố lửa hay là nguyên tố nhiệt thì có tính chất là nóng hoặc lạnh. So the yogi who develops four foundations of mindfulness, Satipatthana, he contemplates, he makes mental note, whatever movement he takes. Một vị yogi thực hành phát triển thiền tứ niệm xứ Satipatthana thì vị ấy quan sát, vị ấy ghi nhận trong tâm bất cứ chuyển động nào vị ấy làm. So bodily movement, contemplation of the bodily movement is called Kayanupassana. Khi mà vị ấy quan sát, vị ấy ghi nhận trong tâm về các chuyển động về thân thì như vậy được gọi là Kayanupassana, có nghĩa là quán thân. So he makes mental note of going, coming, stretching of the hand, bending, lying down, getting up, standing up, sitting down. Every posture of the body he contemplates. Một vị thiền sinh thì sẽ ghi nhận khi vị ấy đi, khi vị ấy đến, khi vị ấy duỗi tay, khi vị ấy nằm xuống, hay là khi thức dậy, hay khi đứng. So, okay, every movement, the body, stretching of the hand, bending of the hand, raising up the hand, going, standing, sitting, getting up, or lying down, every posture of the body, he makes mental note. Bất cứ tư thế nào khi vị ấy có việc ấy đi, khi vị ấy đến, khi vị ấy đứng lên với sự. So, while he is making mental note, slowly, his samadhi becomes ripe. Bất cứ tư thế nào của vị ấy thì vị bao nhiêu liên tục như vậy thì tâm ấy sẽ thành khởi. So when he gets a stronger and deeper samadhi, at that time he understands, stretching hand, going or coming, sitting, standing is manifestation of the Vayodhatu. He understands like this. Khi vị ấy co tay duỗi tay như vậy, thì vị ấy đều ghi nhận, thì như vậy thông qua sự ghi nhận như vậy, vị ấy sẽ hiểu được bản chất của Vayodhatu là nguyên tố gió hay là nguyên tố khí. So Vayodhatu makes the body, Vayodhatu supports the body. In this way we can sit down, we can stand up, we can go, we can come, we can lie down. Without Vayodhatu, we cannot go, we cannot come, we cannot move our body, we cannot stretch our hand, we cannot bend our hand, we cannot move
any part of the body, that is the power of the Vayodhatu. Nhờ có Vayodhatu lại gió hay là nhiệt thì nó hỗ trợ cơ thể ấy đứng lên đi. So Vayodhatu bước đến hay là bất cứ chuyển động nào của vị ấy, hay là vị ấy co tay, giữ tay, nâng tay, nhờ những chuyển động ấy thực hiện được là bởi nhờ có Vayodhatu lại từ thủ gió. Đó chính là năng lực của Vayodhatu lại từ thủ gió. So the other characteristic of the Vayodhatu is it push. It makes the body to move forward or to move back and forth. It's also the power of the Vayodhatu. Khả năng thép, năng lực thép của nguyên tố gió đó là nó đẩy cơ thể về phía trước hay là đẩy cơ thể về phía sau. So why he is making mental note, he understands according to his deep concentration, or this moving, this going, this coming, this lying down, this move is Vayodhatu. Khi mà vị ấy quan sát các chuyển động của cơ thể nhờ vào sự tâm của vị ấy thì vị ấy sẽ hiểu được là các sự chuyển động này, chuyển động lên, chuyển động về phía trước hay chuyển động về phía sau, vân vân, thì nó là sự chuyển động của Vayodhatu là nguyên tố gió. So he also understands the heat and cold in the body because of external temperature. He also understands hardness of the body, softness of the body. He also understands it is soft, it is hard, it is slack, it is tight. He understands like this. In this way, he understands the Jodhatu and the Patavidhatu. Vị ấy cũng làm được sự nóng của cơ thể hay là sự lạnh của cơ thể. Vị ấy cũng làm được sự cứng hay là sự mềm của cơ thể, hay là sự chắc đặc hay là sự co cứng của cơ thể. Theo cách này thì vị ấy sẽ hiểu được yếu tố lửa và yếu tố đất ở trong cơ thể. So why he make mental note sitting at the moment he understands Vayodhatu, or why he is making mental note stretching at the moment he understands, oh, this is a Vayodhatu. With the Vayodhatu, the body, this hand cannot stretch. Trong khi ngồi xuống thì vị ấy ghi nhận trong tâm là ngồi xuống, và khi vỗ tay thì vị ấy ghi nhận là vỗ tay. Theo cái cách này thì vị ấy hiểu được là việc ngồi xuống hay là việc vỗ tay đó là sự chuyển động của nguyên tố gió. So why he is sitting cross-legged on the floor? At that time he feels, he is making mental note sitting. At the time he feels the body attached to the ground. At the time, oh, this is hardness. This hardness is just a Patavidhatu. Khi một vị hành giả ngồi ở trên nền nhà và vị ấy ghi nhận lại ngồi, và vị ấy cũng ghi nhận được cơ thể này chạm vào nền nhà, và vị ấy thấy được sự chất nặng và cái tính chất cứng nặng đó thì được gọi là Patavidhatu, là nguyên tố đất đai. When he makes a mental note rising, falling stomach, at that time also he understands, oh, rising, falling. Then he understands this is Vayodhatu. Khi vị ấy ghi nhận sự phồng lên hay sự xẹp xuống của bụng thì lúc ấy vị ấy biết được rằng là sự phồng lên hay sự xẹp xuống của bụng này là nguyên tố gió. So when he makes a mental note, seeing, at that time he knows this is I. He is aware of this is I. This is the visible form. In this way, he sees Chakupasada, eye sensitivity, Ruparamana, visible form. Khi vị ấy nhìn thấy một cảnh sắc thì vị ấy ghi nhận là nhìn thấy, và cái cách này thì vị ấy ghi nhận, vị ấy thấy được rằng là có cảnh sắc và có con mắt. So why he is making mental note, hearing, and then he understands this is Sota,
pasada, ear sensitivity, this is a sound. Why he make mental note? He is making mental note, smelling. At the time he sees, he understands that this is no sensitivity, this is small. Why he is eating? He makes a mental note, eating. At the time he understands this is a tongue, this is a jingwa, this is a rasa, the taste. Khi vị ấy nghe và vị ấy ghi nhận ở trong tâm nhà nghe thì như vậy vị ấy sẽ hiểu được rằng đây là âm thanh và đây là sắc thần kinh nhĩ, tức là lỗ tai, sắc thần kinh ở lỗ tai. Và khi vị ấy ngửi thì vị ấy cũng ghi nhận ở trong tâm nhà ngửi thì vị ấy biết được rằng ở đây là mùi hương và đây là sắc thần kinh thiệt, tức là sắc thần kinh ở lỗ mũi. Và khi vị ấy nếm vị ấy ăn thì vị cũng ghi nhận là ăn. Và theo cách này thì vị ấy sẽ biết được rằng đây là cảnh vị, tức là vị của thức ăn và sắc thần kinh. Okay. Sắc thần kinh thiệt là sắc thần kinh ở cái lưỡi địa. So why is he making mental note, touch him? He understands this is tangibility, this is kaya pasada. Khi vị ấy ghi nhận ở trong tâm là xúc chạm thì vị ấy biết được rằng đây là cảm xúc và đây là sắc thần kinh. So this kaya pasada, okay, this kaya pasada spread to the whole body. So body, when we touch, when we experience heat and cold, the body automatically responds. That is because of kaya pasada, bodily sensitivity. Sắc thần kinh này thì trải dài trên cơ thể. Đó là lý do vì sao mà khi quý vị xúc chạm vào, ví dụ như là vật nóng hay là vật lạnh, thì ngay lập tức cơ thể này đã trải lại được. Đó là bởi vì có sắc thần kinh ở trên cơ thể. So in this way he understands or he sees, he knows upadarubhas, derived matters. Theo cách này thì vị ấy hiểu được về sắc y đại sinh, 24 sắc y đại sinh. So when he sees the derived matters, upadarubhas, when he sees Mahabuddhas, four great essences, at that time he also understands, these rupas are deformed, rupatiti rupa. They don't know objects. Objects means aramana. Like they are similar to the stones or the trees. They don't know objects. They are constantly changing. They are deformed because of external conditions. He understands like this. Khi vị ấy hiểu được rằng đây là hai cuốn sách y đại sinh, đây là sắc tứ đại, thì vị ấy cũng hiểu được rằng 24 sắc y đại sinh và sắc tứ đại này có bản chất là thay đổi, biến dạng, nên chứ nó không thể nhận biết được đối tượng, không thể nhận biết được cảnh, giống như là một bạn bé ở trên đường hay một bé ở trên đường không thể nhận biết được cảnh, cũng như vậy những sắc khác này hay những sắc khác này chỉ có cái tính chất là thay đổi biến đổi chứ không có nhận biết được cảnh, và chúng liên tục thay đổi bởi vì các nhân tố bên ngoài, các sự ảnh hưởng bên ngoài. Chính bởi vì vậy chúng được gọi là sắc đẹp. So this is a true understanding of the rupa, a material form. Sự hiểu biết như vậy thì được gọi là sự hiểu biết đúng đắn về sắc đẹp. So why he is making mental note like rising, falling, or stomach, or going, coming, standing, stretching hand, bending the hands, sitting, lying down, taking something. So when he makes mental note of every bodily movement, at that time he understands. Khi vị ấy liên tục ghi nhận cái bụng phồng lên hay cái bụng xẻ xuống, hay là việc đi đến hay là việc đi đến phía sau, co tay duỗi tay, hay là khi vị ấy ngồi xuống nằm xuống, hay là khi vị ấy lấy một thứ gì đó, thì theo cách này vị ấy sẽ hiểu được. So he understands, this consciousness or this mind, it appears to him that
this mind or this consciousness is like sticking to the objects, running to the object, like going to the object. Vị ấy hiểu được tâm và tâm hay là thức của vị ấy sẽ có cái hướng là chạy về đối tượng hay là dính lấy đối tượng. Why he makes mental note of stretching, for example, at the time it appears to him that the mind or consciousness is like going to the body movement of stretching, running to the movement of the body, sticking to the movement of the body. Khi vị ấy co tay hay là lấy ví dụ như khi vị ấy duỗi người của vị ấy thì khi ấy điều này khởi sanh ở trong vị ấy đó là có cái tâm ghi nhận đối tượng, có cái tâm hướng đến đối tượng, hướng đến việc chuyển động của cơ thể hay hướng đến việc duỗi lại của cơ thể. So why is seeing? He makes a mental note whatever visible form he sees, seeing. When he hears whatever sound, he makes a mental note hearing, and smelling, tasting, eating, touching. So every bodily movement he doesn't miss. He makes a mental note according to the Kayanupassana, Satipatthana. Khi mà vị ấy nhìn thấy bất cứ cảnh sắc nào, vị ấy cũng ghi nhận là nhìn thấy. Khi vị ấy nghe thấy bất cứ âm thanh nào, vị ấy cũng ghi nhận là nghe thấy. Và tương tự như vậy khi vị ấy ngửi hương hay là nếm vị, vị ấy cũng ghi nhận là ngửi. Và hay là khi vị ấy nếm vị thì vị ấy sẽ ghi nhận là nếm vị vân vân. Hay là khi vị ấy. So why he is making mental note, seeing, and then it seems as if unconsciousness is going to the visible form, unconsciousness bending, inclining to the visible form, unconsciousness is sticking to the visible form. Khi vị ấy ghi nhận là nhìn thấy như vậy thì vị ấy cũng nhận thấy rằng có cái tâm này hướng đến đối tượng, chạy về đối tượng hay là dính lấy đối tượng. So when you translate Sayali, now I use the English word seems as if. It is not actually as if or like. Like it. The unconsciousness like going to visible form. Unconsciousness like going to stick into the visible form. Unconsciousness like run into the visible form. So these objects, these unconsciousness, for him, it's sticking to the object aramana. In this way, he sees the characteristic of the nama. Khi vị ấy ghi nhận cảnh sắc như vậy thì vị ấy thấy được rằng là có cái tâm này nó hướng đến đối tượng, nó chạy về đối tượng hay là nó dính lấy đối tượng. Thì theo cách này thì vị ấy hiểu được bản chất của các hay là các pháp về tinh thần. So to know such a nature of the mind is happened when your samadhi is deep enough. Để hiểu được bản chất của tâm hay là bản chất của danh pháp thì điều này xảy ra khi mà tâm của quý vị đã đủ sâu. If your samadhi is not strong enough, if your samadhi is not good enough, you cannot understand, you cannot see the nature and the characteristic of the nama. Nếu như mà sự định tâm của quý vị không đủ tốt, không có đủ mạnh thì quý vị sẽ không thể nhìn thấy bản chất của danh pháp. Okay, for the yogi who has strong, deep samadhi, when he makes a mental note, hearing the sound at the time, it seems as if his ear consciousness is going to the sound, his ear consciousness
running to the sound, his ear consciousness is sticking to the sound. Khi mà định tâm của vị ấy tốt và đủ mạnh thì khi vị ấy nghe nhạc ở nghe như là khi vị ấy nghe thấy một âm thanh nào đó, vị ấy ghi nhận nghe và định tâm của vị ấy đủ mạnh đủ tốt thì vị ấy sẽ hiểu được rằng cái tâm này có cái hướng về đối tượng, chạy về hay là nắm bắt lấy cái âm thanh đó, chạy về âm thanh đó. So in this way, he understands characteristic of the nama, or nama has, mind has a characteristic of inclining towards object. Theo cách này thì ấy hiểu được danh pháp là các pháp thuộc về tinh thần là gồm có là tâm ấy, thì nó có bản chất là chạy về đối tượng hay là khuynh hướng về đối tượng, nắm bắt lấy đối tượng. So when his samadhi is deep enough, when he understands the nama, it is a true understanding of the nama. Khi định tâm của vị ấy đủ mạnh và vị ấy hiểu như vậy, cách hiểu như vậy thì là cách hiểu đúng đắn về bản chất của danh pháp. So for the one who understands truly the nature of the nama and rupa, at the time, whenever he makes mental note, whenever he contemplates nama and rupa, this nama and rupa appear to him separately. Khi một thiền sinh có được sự hiểu biết đúng đắn về danh pháp và sắc pháp như vậy, thì bất cứ khi nào vị ấy ghi nhận về danh pháp và sắc pháp, thì danh pháp và sắc pháp ấy sinh khởi một cách phân biệt đối với vị ấy. So when he makes, for example, when he makes mental note, sitting, at the time, he understands sitting is one thing, mental note is another thing. Ví dụ như khi vị ấy ngồi thì vị ấy ghi nhận là ngồi và khi đó thì vị ấy hiểu rằng ngồi là một chuyện, là một điều và có cái tâm ghi nhận là một điều khác. So when he wants to sit, at that time also he makes a mental note, want to sit. At that time he understands sitting is one thing, the intention to sit is another thing. Ví dụ như khi vị ấy muốn ngồi thì vị ấy cũng ghi nhận là muốn ngồi và lúc ấy vị ấy cũng nhận được rằng việc ngồi là một chuyện và tác ý muốn ngồi lại là một điều khác. The sitting is a rupa, the intention to sit is a nama. Việc ngồi là sắc pháp là pháp thuộc về vật chất và cái tác ý muốn ngồi thì là danh pháp thuộc về tinh thần. So why he is similarly, why he is making mental note, stretching is one thing, mental note of stretching is another thing. Khi vị ấy ghi nhận là duỗi tay thì lúc ấy vị ấy cũng hiểu được rằng việc duỗi tay là một điều và sự ghi nhận ở trong tâm là duỗi tay thì nó lại là một điều khác. So when he make mental note, standing up, for example, standing up, at the time he understands standing up one thing, making mental note is another thing. Hay là khi vị ấy ghi nhận là vậy, khi lúc ấy vị ấy cũng là đứng dậy làm và tự ghi nhận ở trong tâm lại là một điều khác. So in this way, whenever he makes mental note, whenever he contemplates the bodily movement, kayanupassana, or another sripatthanas, at the time, nama and rupa separately appear to him. Theo cách này, vị ấy ghi nhận những chuyển động của bằng bản thân hay là vị ấy quán tâm quán họ vân, thì khi vị ấy ghi nhận như vậy thì danh pháp và sắc pháp xuất hiện sinh khởi đối với vị ấy một cách tách biệt riêng biệt. So before yogi
didn't develop such a Daithi Visuddhi at the time. He thinks sitting also I, making mental note is also I. The intention to sit also I. Trước khi mà vị hành giả thực hành thiền, trước khi mà vị ấy phát triển được thanh tịnh tri kiến thì vị ấy nghĩ rằng việc ngồi xuống này là tôi, và kể cả việc ghi nhận việc ngồi xuống này thì cũng là tôi. So things are nama and rupa appear to him as a one thing, as I or as a we or as a Atman or soul or as a person. Vị ấy nghĩ rằng danh pháp và sắc pháp này sinh khởi đối với vị ấy là một cái tôi, một cái tự ngã hay là một cái tịnh liên hồn. So after getting Daithi Visuddhi, he understands or nama and rupa are working separately. Khi vị ấy có được thanh tịnh tri kiến thì vị ấy hiểu được rằng danh pháp và sắc pháp làm việc một cách riêng biệt, tách biệt. So before he thought when he sees, he thought I see. Before he thought when he hears at the time, he thought I hear. When he small at the time, he thought I small. Now he understands the small is rupa, knowing small is nama. Trước đây vị ấy nghĩ rằng khi vị ấy nhìn thì đó là tôi đang nhìn, hay khi vị ấy nghe thì là tôi nghe, hay là chim ở gương thì là tôi người đánh gương. Nhưng mà bây giờ thì vị ấy hiểu được rằng mùi hương là thuộc về sắc pháp và việc biết được mùi hương là thuộc về danh pháp. So when he is making mental note, nama and rupa with their characteristic appear to him separately. Bây giờ thì vị ấy đã hiểu được rằng bản chất của danh pháp và sắc pháp sinh khởi đối với vị ấy một cách tách biệt riêng biệt. He understands there is only nama and rupa. There is no other thing like Atman or soul or I, we, you, man or woman. But the combination of nama and rupa is called man or woman. Actually, man and woman is actually not exist. Vị ấy hiểu được rằng chỉ có danh pháp và sắc pháp mà thôi, không hề có sự tồn tại của tôi, bạn, các bạn, chúng sanh, người đàn ông, người đàn bà, vân vân. Thực ra là người đàn ông hay người đàn bà chỉ là tổng hợp, chỉ là sự tổng hợp của năm hữu uẩn, chứ không hề có một người đàn ông hay người đàn bà. So when we combine the wheel, the body, the engine, that matter is called the car. But when we break them into pieces, the wheel is another place, the body is another place, engine is another place. At that time, there is no car. Ví dụ như khi quý vị là một cái sự tổng hợp của cái mui xe, của cái bánh xe, của cái thân xe thì chúng ta có một cái xe ô tô. Nhưng mà khi tách riêng từng bộ phận thì ở cái bánh xe là một nơi, cái thân xe là một nơi, cái mui xe là một nơi, thì cái đó không còn được gọi là một cái xe ô tô nữa. So similarly, after combining nama and rupa, such a combination is called man or woman or person. But when we understand them, they are separately, they are different from each other at the time. There is no man or woman. There only really exist nama and rupa. Khi mà tổng hợp danh pháp và sắc pháp hay là năm hữu uẩn thì chúng ta có một cái pháp chỉ định, đó là người đàn ông hay là người đàn bà. Nhưng mà thực ra là mỗi cái pháp ấy, danh pháp và sắc pháp ấy là riêng biệt, chứ không thể tổng hợp một cách thành người đàn ông hay người đàn bà. Không thể tổng hợp lại và gọi chúng là một và coi chúng là người đàn ông hay người đàn bà. So he understands also like this. The boat and boatman, or boatman is similar to the nama. The boat is similar to the rupa.
boat, B-O-A-T, boat. Ship, boat. Ship, S-H-I-P, ship, but ship in boat. Yes, Sayadaw. Can Sayadaw repeat that sentence? Okay, now I will say again. He understands the nama rupa as boat and the boatman. The boatman is similar to the nama, boat is similar to the rupa. Vị ấy hiểu được danh tác và sắc tác giống như là con tàu với lại người lái tàu. Con tàu thì giống như là sắc tác và người lái tàu thì là danh tác. So without boat, boatman cannot go anywhere. Similarly, without boatman also boat cannot go anywhere. Nếu như mà không có con tàu thì người lái tàu không thể đi đâu cả, và nếu như mà cứ như vậy không có người lái tàu thì con tàu cũng không thể đi đâu cả. So he understands combination of the nama and rupa is called man or woman, but actually when we divide them, break them into pieces, there is nothing which is to be called as nama and rupa, as man or woman. Khi mà chúng ta tổng hợp danh tác và sắc tác, các chế định của sự tổng hợp danh tác và sắc tác là người đàn ông hay là người đàn bà, nhưng mà khi chúng ta phân chia chúng ra thành từng mảnh thì sẽ không có mảnh nào được gọi là người đàn ông hay người đàn bà. So to summarize what I talk about the Deity Visuddhi is understanding of the nama and rupa as they truly are. Để tóm gọn lại về thanh tịnh chi kiến thì Đồng Ngài muốn nói ở đây là thanh tịnh chi kiến đó chính là sự hiểu biết về bản chất của danh tác và sắc tác như chúng thật là. So truly understand of the nama, mind or consciousness, rupa, material form as they truly are is called Deity Visuddhi. Sự hiểu biết đúng đắn về danh tác là tâm và sắc pháp như chúng thật là thì được gọi là thanh tịnh chi kiến. So for example, you see, eye sensitivity and the eye consciousness. Eye sensitivity is rupa, chakku pasada. Eye consciousness is chakku viññāna, nama. Tương tự như vậy, ví dụ như là đối với là eye sensitivity là chakku pasada, đó là sắc thần kinh nhãn, thì đó là sắc pháp, và chakku viññāna là nhãn thức, thì đó thuộc về danh pháp. So eye sensitivity can do to accept only object. It cannot see the object, visible form. Tất thần kinh nhãn thì chỉ được chấp nhận là một sắc pháp thôi, chứ nó không thể thấy được các sắc pháp khác, nó không thể nhận biết được các đối tượng khác. Only eye consciousness sees the visible form. Chỉ có nhãn thức là thấy được cảnh sắc mà thôi. So eye consciousness always inclined towards object. This characteristic are called nama. Nhãn thức thì luôn có khuynh hướng về đối tượng, và cái bản chất này thì được gọi là bản chất của danh pháp. So this characteristic of the inclining towards object is called in the Pali namana lakhana. Because mind has namana lakhana, characteristic of inclining towards object, so mind is called nama. Trong tiếng Pali thì cái tính chất hướng về đối tượng như vậy thì gọi là namana lakhana, bởi vì nó có bản chất hướng về đối tượng nên nó được gọi là namana lakhana. So when the yogi develops Satipatthana meditation, he understands characteristic of inclining towards object of the nama. Khi một thiền sinh phát triển tứ niệm xứ
thì vị ấy hiểu được bản chất của danh pháp là hướng về đối tượng, có khuynh hướng về đối tượng. So he also understands that the form, material form has a characteristic of deformed. Và vị ấy cũng hiểu được sắc pháp có bản chất của sự biến đổi biến dạng. The rupa cannot take an object. Sắc pháp thì không thể nhận biết đối tượng. So in this way, he realizes, understands true nature of the nama rupa. By understanding the true nature of the nama rupa, automatically he removes the idea of the Atman or soul or person. Theo cách này, vị ấy hiểu được bản chất thật của danh pháp và sắc pháp, và bằng cái việc hiểu được bản chất thật của danh pháp và sắc pháp thì một cách tự động vị ấy lọc bỏ được tà kiến thấy sai về một tự ngã hay là một cái hồn. Because he can remove, eradicate the wrong view, the idea of Atman or soul or man or woman, I or we, because of this, because of this knowledge, such a knowledge is called Deity Visuddhi, because his views are purified. Bỏ được những cái ý tưởng sai lầm hay là tà kiến về một chúng sanh, con người, về tôi, về ta, về người đàn ông, người đàn bà, nên tâm của vị ấy nên chi kiến của vị ấy trở nên thanh tịnh. Okay, what is the wrong view? The idea of Atman, the idea of the soul, the idea of man or woman, the idea of I or we, they are wrong views. Như thế nào thì được gọi là tà kiến? Tà kiến đó chính là một ý tưởng sai lầm về người đàn ông, một ý tưởng về người đàn ông, người đàn bà, về tôi, về các bạn, về tự ngã, về linh hồn. Như vậy thì được gọi là tà kiến. So how can a yogi remove such a wrong view? Làm thế nào để hành giả có thể loại bỏ được những tà kiến này? So by understanding nama and rupa. Bằng việc hiểu được danh pháp và sắc pháp. So when he understands nama and rupa together with their characteristic, at that time his view is purified. Khi vị ấy hiểu được danh pháp và sắc pháp cùng với tính chất của chúng, thì theo cách này, tri kiến của vị ấy được thanh tịnh. Because his view is purified, such a knowledge is called Deity Visuddhi. Bởi vì tri kiến của vị ấy thanh tịnh nên là sự hiểu biết như vậy thì được gọi là Deity Visuddhi, có nghĩa là thanh tịnh tri kiến. Okay, now the time's up. May all yogis, may all students, may all Dhamma listeners be happy, attain Nibbana. Bởi vì thời gian đã kết thúc rồi nên Ngài gửi lời chúc phúc đến quý học sinh, những vị đang nghe pháp, mong quý vị được hạnh phúc và tới ngày mỗi Niết Bàn. Okay, we will share. Okay, we will share. We will make wish to get the Nibbana, and then we will share our merit to the beings in the 31 planes. Chúng ta sẽ đặt lời ước nguyện sớm ngày chúng có Niết Bàn, và chúng ta sẽ chia sẻ phước báu của chúng ta đến tất cả chúng sanh trong 31 cõi thế giới. Please repeat after me. Idame punyam, idame punyam, nibbanasa, pacayo, hodu, idam, punyam bhagam, sabba sattanam,
Dema Bhajema Sabbe Satta Awera Hondu Abhyabija Hondu Aniga Hondu Sukhi Attanam Pariharandu Sadhu Sadhu Sadhu